chào các bạn đến với kênh của điện thoại số nha. Bên tay mình là con realme x50 5G nha các bạn. Máy này cách xài làm rớt 7 cái lưng nha các bạn. Nay mình làm clip thay kính hay kính lưng của nó nha. Bên mình là điện thoại số chuyên sửa chữa, thay thế chạy phần mềm các dòng smartphone máy tính bảng nha các bạn. Rồi giờ mình tiến hành tháo nắp lưng ra.
Rồi đây là nắp lưng của bên mình nha các bạn. Nắp lưng này bên mình có bán mang về cho các bạn có thể tự thay ở nhà hoặc là đem qua mấy cửa hàng khác người ta thay giùm cũng được nha các bạn. Mình có để cái link mua hàng ở dưới phần mô tả cho các bạn ở xa đó, bạn bấm dưới mà mua nha. Bây giờ mình tiến hành dán cái nắp lưng này vô luôn nha. Trên cái lưng cũ nó có cái phần chụp của đèn led nha các bạn. Mình nhớ tháo ra để gắn qua cái lưng mới nha. Đã hoàn thành xong clip hay kính lưng của con Realme x50 5G nha các bạn. Các bạn có nhu cầu tới hay thì mang máy qua bên mình để chờ khoảng 15-20 phút là bên mình hay xong nha các bạn. Các bạn xem video thấy hay thì nhớ like, đăng ký ủng hộ kênh bên mình nha các bạn. Rồi cảm ơn các bạn nha.